Ở tập trước nhóm Tần Thiên làm vũ khí, đầu tiên là đao sắt. Sau khi Tần Thiên thử đánh với Nick, anh xem thực lực của anh đến đâu, suýt chút nữa thì bỏ mạng. Anh đã thắng Nick nhờ có tốc độ báo săn và phản ứng của mèo. Ở bộ tộc La Gia có tục lệ, nếu một người đàn ông thách thức một cô gái thua sẽ lấy người đó làm chồng. Cũng may có Jessica bịa ra cớ nên anh không bị ép cưới ngay lúc đó. Mấy ngày tiếp theo, Alex vẫn luôn nổi lửa chế tạo binh khí. Ngoài hai đội chuyên môn phụ trách xây dựng vò tìm thức ăn ra, Diệp Lâm lại tổ chức nhóm thứ ba, chuyên phụ trách chế tạo quần áo lông thú chống chọi lại cái rét. Mấy ngày sau, Tần Thiên đang đứng ngoài cửa hang động, anh vui thích khi được nhìn thấy tuyết, vì anh là người phương Nam, chưa được thấy tuyết bao giờ. Anh nhớ bạn cùng phòng là Lão Trương đến từ Đông Bắc, mỗi lần gọi điện với anh là muốn rủ đi trượt băng. Mà anh lại hiểu đi trượt băng là tên của một người nào đó. Nick đang đi ở ngoài thì thấy Tần Thiên, cô chào hỏi anh. Hai người nói chuyện với nhau, Nick không thích tuyết vì tuyết rơi động vật trốn hết, thức ăn khó tìm nhưng nhờ Tần Thiên đã làm nhà, dự trữ đồ ăn và may đồ thú. Hai người đang nói chuyện vui thì Jessica và Diệp Lâm tới. Jessica còn buông lời trêu chọc, mới sáng sớm hai người đã nói chuyện yêu đương ở đây rồi, cũng không sợ tường lọt gió sao? Làm cả hai đồng thanh nói không phải. Nick có chút ngượng ngùng. Jessica ôm Nick vì thấy bé dễ thương, cô nói cô đùa thôi. Cả bốn người nhìn thấy mấy đứa trẻ của bộ tộc đang vui đùa chạy ra nạn người tuyết, làm cảm xúc của mọi người dâng cao, lại bắt đầu một ngày làm việc mới. Tần Thiên đang ngồi thiết kế uống một ngụm nước, mà phun ngay ra khỏi miệng do nước quá lạnh. Anh nghĩ ngay, có lẽ anh làm thêm một cái bình giữ nhiệt. Nhưng anh phải làm xong bản thiết kế súng hỏa mai mồi cỏ và máy tiện. Vũ khí ít nhất cũng phải nhìn hơn hải tặc mới có cơ hội chiến thắng. Tuy nhiên súng thô sơ đến đâu, nòng súng phải phẳng và nhẵn, nếu bị kẹt sẽ gây ra nổ tung coi như tự sát nên phải có máy tiện. Anh thấy khó quá, bản vẽ của máy tiện anh lấy ra từ bách khoa công nghệ, một vài linh kiện trong bản vẽ hoàn toàn không thể chế tạo trong điều kiện hiện nay được. Anh đành nghĩ biện pháp điều chỉnh bản vẽ thiết kế, dùng cách khác tiến hành thay thế tổ hợp, bây giờ còn thiếu bước cuối. Anh làm đến đây thì ra cửa thấy tuyết dày quá. Tần Thiên nhớ tới câu của thầy giáo nói, đúng là gió tuyết thổi thành đần độn đầu óc. Anh đóng cửa đi xuống nhà bếp, đi có nửa phút mà trên người đã đầy hoa tuyết trắng. Khi mở cửa nhà bếp thì luồng khói đen bay nghi ngút trong đó làm anh tưởng hỏa hoạn. Anh nghe thấy có người nói Tần Thiên đóng cửa lại, có người không chịu được nên bảo Jana nhường chút. Anh thấy có 3 đến 4 nhóm người ngồi vây quanh bên chậu lửa. Diệp Lâm và Jessica lạnh quá đành đốt lửa trong nhà mà khóc ròng với anh. Còn Jessica muốn ôm anh cho ấm. Anh không ngờ chưa vào tháng 12 mà đã lạnh như này rồi, anh phải chế tạo than gỗ. Có một tộc nhân không biết than củi là gì, lại còn không có khói. Anh giải thích cho mọi người, than củi có được từ việc đốt gỗ không có không khí, so với gỗ, khi đốt than củi sẽ phát ra nhiệt lượng cao hơn, quan trọng nhất là, khi đốt than củi, thường sẽ không có khói, cho dù có cũng sẽ ít. Mọi người nghe thấy vậy hò reo, không hổ anh là vu sư cái gì cũng biết. Anh ngỏ ý với Diệp Lâm và Jessica đi thăm Hamby và Sadio. Lúc này Sadio đang ngủ say sưa với Hamby. Xem ra anh và mọi người tự lo cho bản thân mình thì hơn. Hamby và Sadio đã sinh sống ở trên hoang đảo này mấy năm rồi, sóng to gió lớn nào chưa từng gặp, mùa đông ở đây đối với chúng mà nói cũng chỉ là thay đổi khí hậu bình thường mà thôi. Sáng hôm sau, Tần Thiên tập trung mọi người rồi chia thành hai đội, một đội phụ trách xây dựng lò than, một đội phụ trách chặt gỗ ra thành hai nửa. Sau khi đã chuẩn bị xong, đưa củi chặt xong vào trong lò, sau đó đóng cửa đốt lửa. Anh thấy ngọn lửa được rồi, anh bảo mọi người đóng luôn ống khói. Nick lại hỏi anh, bít lại như vậy rồi đốt tiếp, gỗ bên trong sẽ biến thành than. Anh lại giải thích, căn cứ vào hàm lượng nước của gỗ khác nhau, thời gian đốt cũng khác nhau, đều đã được phơi khô rồi ngày mai là có thể biến thành than. Anh bảo Alex đi theo làm tiếp vũ khí. Diệp Lâm ngạc nhiên khi biết anh muốn làm súng, còn Alex lại tưởng anh muốn làm thương. Tần Thiên muốn làm không phải loại thương mà là một loại hỏa thương giống như cung tên nhưng mạnh gấp 10 lần, làm Alex ngạc nhiên. Cô nhìn vào bản thiết kế của anh thì thấy kết cấu không có gì phức tạp, cô không nhìn thấy lực sát thương của nó ở đâu. Anh vội nói, còn thiếu đạn và thuốc súng, anh tưởng cô biết. Alex trả lời, không biết. Alex lại hỏi lại anh chắc chắn muốn làm cái hỏa thương này. Anh nói đúng vậy, để tạo ra được nòng súng mượt mà thẳng tắp thì chúng ta phải chế tạo máy tiện. Jessica vui sướng, chúng ta một phát xuyên không đến ngàn năm sau bước vào thời đại hơi nước, rồi. Tần Thiên cười he he he, nếu đã sang thời kỳ đồ sắt thì đương nhiên chúng ta phải nâng cấp lên cao chứ. Dù lúc đầu anh tạo ra quạt hơi nước, nhưng do dùng bùn hồ còn lâu mới được gọi là động cơ hơi nước. Diệp Lâm có ý với anh, tìm một người tay nghề tinh xảo, một mình Alex chắc chắn không làm nổi. Tần Thiên và Jessica nghĩ chẳng phải là cô sao. Alex nhìn bản thiết kế vui sướng, mặc dù nhìn nhiều chỗ không hiểu nhưng đúng là lợi hại, cô còn khen anh thật sự là thần thủ công. Alex chưa hiểu hết, nên Tần Thiên bảo cô cầm bản vẽ về từ từ xem, cô làm các bộ phận đơn lẻ ra là được. Sáng hôm sau, anh và mọi người đứng trước cửa lò. Anh bảo mọi người mở lò xem, sau khi nhiệt độ bên trong thấp đi mọi người chờ lát vào lấy. 10 phút sau, mọi người nhìn thấy than củi xuất lò. Enlu thì thấy giống với gỗ chưa đốt, Jana thấy nó không giống vì bề mặt của nó rất trơn bóng, Kata thì thấy nó rất cứng. Anh nhắc mọi người đốt cháy thử xem, phải chú ý than củi cần gỗ để dẫn cháy, chỉ cần nung đỏ nó là được, phần còn lại cho dù không có ngọn lửa cũng có thể từ từ cháy hết. Một lúc sau mọi người ngồi bên cạnh chậu than củi thấy ấm trong phòng, không có một tí khói nào. Mọi người khi đốt than củi trong phòng phải mở cửa ra một chút, nếu không than củi đốt cháy sinh ra một loại tà mị, đạt đến một nồng độ nhất định sẽ khiến người ta trúng độc mà chết. Chế tạo than củi thành công, khiến người trong doanh trại vui vẻ khắp nơi. Mọi người chuyển than củi đã đốt xong vào nhà kho chuẩn bị bắt đầu nung chế lần 2.
Trong phòng thủ công, Alex đang đục khoét, còn Diệp Lâm thì đang vẽ bản thiết kế. Anh thấy hai người này đang hội tụ tinh thần nên đặt chậu than gửi vào trong phòng, rồi không làm phiền họ nữa. Anh thấy họ chăm chỉ thì anh cũng không thể nhàn rỗi, anh gọi Kata, Jana, Azuba đi chế tạo ít quả cầu nhỏ. Ống khói bốc lên, Kata và Azuba phụ trách làm nóng lò nung sắt, Jana đang đổ nước sắt ra khuôn. Sau khi nguội, Tần Thiên ép miếng sắt bọc tròn gỗ, tạo tay quay, bận rộn cả buổi sáng, cuối cùng 3 cái làm xong. Mọi người tò mò không biết anh đang làm cái gì vậy. Bật mí với anh em nhé, chính là làm đạn súng đó. Anh lại làm khuôn có lỗ nhỏ như này, rồi đổ nước sắt vào khuôn. Sau đó lại đổ vào ống sắt tròn, rồi anh bảo mọi người ra sức quay tròn. Azuba lại hỏi anh rốt cuộc chúng ta đang làm cái gì vậy? Vốn dĩ anh định cho mọi người một bất ngờ nhưng bây giờ không nói, thì cái miệng này của cậu ta làm tay anh mọc kén mất. Sau khi được Tần Thiên nói thì cả ba ngạc nhiên, là đạn của súng, mạnh hơn cung tên gấp 10 lần. Cả Jana và Azuba đang vui sướng thì Kata nói, có súng rồi, chúng ta có thể báo thù cho những tộc nhân đã chết. Làm không khí bắt đầu trùng xuống, mọi người cứ xoay mãi, anh bảo ba người đừng xoay nữa, đổ ra chậu, anh thấy dùng được không nhiều, viên phải đủ tròn trịa trơn bóng mới được. Anh cổ vũ mọi người cố gắng lên, chúng ta còn phải làm thêm một ít đạn nữa. Nhiều ngày trôi qua, phòng thí nghiệm hoàn thành, trưởng lão hăng hái bảo mọi người mang hết vu cụ vào phòng. Anh thấy phòng này nhìn có vẻ ra dáng đấy. Enlu và mọi người đến báo cáo xây dựng doanh trại đã hoàn thành toàn bộ, hỏi anh làm gì tiếp. Anh thấy mọi người cũng chưa được nghỉ ngơi ngày nào, nên bảo mọi người nghỉ ngơi thoải mái, ngủ đã đời ngắm cảnh đi dạo, hoặc làm những việc mình thích. Bây giờ đã làm xong hết việc, đột nhiên không có gì, để làm mọi người đều hơi hoang mang. Mọi người còn cố ý hỏi lại xác nhận xem có nghe đúng chưa. Sau khi xác nhận xong rồi mọi người vui sướng, người thì muốn đi dạo xung quanh doanh trại lâu lắm rồi, người thì muốn ngủ một giấc đã đời một ngày một đêm, người thì muốn dùng mắt thần để ngắm sao trên trời. Mọi người thì thế nào, chứ admin thấy các công ty hay tất bật đến Tết ghê lắm. Tần Thiên không biết tiến độ của Diệp Lâm và Alex như thế nào, chắc vẫn cần vài ngày nữa mới làm xong khuôn máy tiện, nên mọi người nghỉ ngơi cho đã, điều chỉnh trạng thái cơ thể đến tốt nhất để mình đón chiến đấu. Diệp Lâm và Tần Thiên nghe thấy tiếng sói hú thì thấy ít nhất cũng phải 20 con, doanh trại không xa. Nick và Kata, anh chạy ra, mọi người chuẩn bị cầm vũ khí. Tần Thiên được biết trước đây mùa đông, mọi người đã gặp phải chuyện này rồi, vừa vào đông những con dã thú này sẽ sôi nổi dị thường, thậm chí liều chết xông vào bộ lạc trộm đồ ăn. Nhưng điều tụm 5 tụm 3 không có chia ra như này. Jana bảo mùa đông năm nay lạnh hơn rất nhiều. Jessica lên tiếng có khi do thời tiết lạnh quá dẫn đến bầy sói không có thức ăn, bọn chúng đói đến cực điểm chỉ đành toàn bộ đi ra liều chết công kích doanh trại chúng ta. Tần Thiên nghĩ nếu như lời Jessica nói là thật sự vậy thì sẽ là một kiếp nạn. Trong doanh trại ngoài một ít chiến sĩ ra còn lại đều là người già trẻ nhỏ, nếu như bầy sói nhắm vào hậu quả không lường được. Không thể ngồi yên chờ chết. Anh dặn tộc trưởng nơi này giao cho ông, Nick, Kata và mấy người đi theo anh ra ngoài chiến đấu với bầy sói. Chú thích, Nick, Kata là hai người có được chiến đấu siêu mạnh, Jana và Pokuma cũng là chiến sĩ có kinh nghiệm phong phú, cộng thêm binh khí thép giúp đỡ, nhất định có thể đánh bại bầy sói. Tần Thiên bảo mọi người đi nhẹ nhàng vì sắp đến chỗ bầy sói hoang. Anh và mọi người nhìn và nghe thấy tiếng gầm của hổ răng kiếm. Tập phim đến đây thôi. Sau đó bầy sói hoang hay bầy hổ răng kiếm giành chiến thắng. Hãy đón xem ở video sau của mình nha. Hãy ủng hộ mình bằng cách đăng ký kênh Phim Hay và chuyện để mình có động lực hơn nữa nha. Lạnh rồi, mọi người nhớ giữ gìn sức khỏe nữa nha.